Chào chị Vani. Hello em. Chị Vani xin chào tất cả các em ơi. Ngày hôm nay chị Vani sẽ order, đặt hàng một cái món đồ chơi tại một cái shop mà chị Vani nghĩ là tất cả các em, nếu như mà các em xem YouTube nhiều, các em cũng sẽ biết cái shop đó. Đó là cái shop Tiệm Gấu. Mà đố các em biết luôn nha, cái shop Tiệm Gấu này là của YouTuber nào? Các em có thể comment ở dưới được không? Chị Vani sẽ cho các em 5 giây. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Chúc mừng bạn nào có câu trả lời là hành tinh đồ chơi nha. Chị Vani sẽ đặt hàng ở fanpage Tiệm Gấu của các anh YouTuber trong cái kênh YouTube Hành Tinh Đồ Chơi. Thật ra là chị Vani không biết đâu, nhưng mà là do chị Vani đang cần tìm một số những cái Wixi để mà chị Vani về chơi, mà đặc biệt là Wixi nó phải thiệt là đẹp. Thì chị Vani vô tình nhớ ra là nếu như mà chị Thơ có bán đồ của Nhật nè, chị Cà Chua có những cái slime tự làm, thì Hành Tinh Đồ Chơi là chuyên trị các cái Wixi luôn. Và chị Vani đã tìm được fanpage của Tiệm Gấu. Đó, đây fanpage này rất là nhiều những cái ngôi sao 5 sao đánh giá cho anh Tóc Xanh và anh Bốn Mắt. Hai cái bạn này, cái giọng của hai bạn này cực kỳ đáng yêu luôn á. Ok, bây giờ sẽ đặt hàng nha. Inbox đặt hàng. Chị đặt hàng xong, khi nào mà hàng giao tới thì chị Vani sẽ review cho các em xem. Chà chà, chị thân mến, chị Vani đã nhận được hàng của Tiệm Gấu rồi. Của Tiệm Gấu là tức có nghĩa là của Hành Tinh Đồ Chơi đó. Đây nè, ở đây có cái logo của bạn Ý. Chị Vani đặt tổng cộng là 4 cái Wixi. Yeah! Chị Vani có một cái tâm thư của các bạn Ý. Cảm ơn chị Vani đã ủng hộ Tiệm Gấu của anh Tóc Xanh và anh Bốn Mắt. Thân tặng chị Vani một món quà rất thơm và đáng yêu. Có một cái trái tim nữa. Ui, chị Vani cảm ơn hai đứa. Đây sẽ là những cái bao nhỏ xinh. Đây rồi, các em biết đây là cái gì không? Chị Vani đặt cái này nè, hạt dẻ đó. Thơm. Trời ơi, y như thiệt luôn. Nó có từng cái đường vân giống như là đường gỗ ở trên cái quả hạt dẻ thật vậy đó. Trời ơi, xuất sắc luôn á, xuất sắc luôn á. Ôi, thích quá à. Không nằm ngoài sự mong đợi của chị Vani. Chà, cái này là cái Unimaru của bạn Ý phải không ta? Thật ra là chị Vani nhìn như thế này, chị Vani nhìn giống như là cái bánh xếp vậy đó. Yeah, căng tròn mịn màng luôn, nhìn nha. Thơm mới là thơm luôn. Thích là thích luôn á. Màu sắc y chang trên hình luôn á. Có nghĩa là trên hình mình thấy như thế nào thì ở ngoài màu sắc y chang như vậy. Đúng rồi, cái này là cái gì? Cái này chị Vani thấy là bạn ấy quảng cáo nhiều lắm luôn nè. Vậy có chụp hình rồi. Đây là cái răng đó. Cái răng của mình á, đây là hai cái chân răng nè. Siêu đã luôn á mấy em ơi. Trời, nó rất là xả stress luôn á. Thật sự luôn á. Cưng chưa? Trời ơi, thơm quá trời luôn á. Đây là bạn thỏ nha, thỏ trắng. Bạn thỏ này thì ở đây nó hơi khác màu một tí. Nhưng mà nói chung là bạn này cũng khá là dễ thương. Cho được rồi, chị Vani lỡ hôn một cái xong nó dính lên đây luôn rồi. Dễ thương quá trời luôn á. Sao vậy? Cái gì vậy? Sao làm ghê vậy? Bị gì vậy? Em biết cái này là cái gì không? Thỏ. Con thỏ. Đây là cái Wixi. Con thỏ. Wixi. Con thỏ. Wixi hình con thỏ thơm không? Đừng có liếm, cái này không ăn được. Nó thơm như đồ ăn đúng không? Wixi vừa mới liếm xong á mấy em. Khủng khiếp quá, thôi em đi ra đi. Siêu dễ thương luôn. Chị Vani nghĩ cái mùi này nó khác hoàn toàn với lại tất cả các cái loại Wixi khác. Chắc là vì do hàng Nhật. Yeah. Trời ơi, nó lạ lắm nha mấy em nhìn này nha. Khi mà cái bạn này bị bóp xuống á, da nó nhăn nheo lắm. Nhưng mà khi mà nó căng lại, ôi nó căng đúng đã luôn, nhìn nè. Xem nè. Căng luôn. Và chị Vani được thêm một cái này nữa để chị Vani có thể làm móc khóa đó. Chị Vani đã có 4 cái món quà mà chị Vani đặt, 4 cái Wixi mà chị Vani đặt, rồi kèm thêm một cái được Hành Tinh Đồ Chơi tặng đồ chơi đó chứ, tặng cái Wixi đó chứ. Trời ơi, thiệt là hạnh phúc quá đi. Bây giờ thì làm sao chị Vani có thể thông báo cho các bạn đó là chị Vani đã nhận được quà rồi. Chị Vani thực sự là rất là muốn cảm ơn. Chị sẽ video call với lại Hành Tinh Đồ Chơi. Thật ra là chị Vani cũng xem các anh ấy thực hiện video clip. Thì chị Vani biết được là bạn Tóc
xanh tên là Tú, còn bạn bốn mắt thì tên gì thì chị Vani cũng không nhớ. Chị Vani hy vọng là các em có câu hỏi nào thì comment ở dưới, chị Vani sẽ đặt câu hỏi. Bây giờ mình sẽ gọi video call. Yeah. Ôi, bạn ấy đã bắt máy rồi. Alo. Alo. Chào chị Vani. Hello em. Đây là sorry, trời ơi, chị Vani đã nhận được quà. Chị Vani đã nhận được tâm thư của hai em. Cảm ơn hai em nhiều. Đúng rồi, bởi vì chị Vani lớn tuổi hơn nên là mà chị Vani là chị. Ngại ghê. Thật ra là chị Vani sinh năm 91 thì hình như là chị biết là tóc xanh là Tú đúng không? Tóc xanh là Tú đúng không? Rồi. Còn bốn mắt, sorry em, bốn mắt em tên thật của em là gì vậy? Em tên là Nam. Nam. Nói nghe nè, dễ thương quá hai đứa ơi, trời ơi, dễ thương lắm luôn á. Thực ra là chị thấy bốn cái mà chị Vani đặt á, bốn cái này nè, nó có mùi gần giống nhau, nhưng mà còn cái này á, cái mà mấy em tặng nó có cái mùi khác. Cái tiệm gấu của hai đứa là nằm ở trên đường nào vậy? Hai có một trong 400 cái ngọc cũ. Nếu mà chị Vani mà ra Hà Nội chơi thì như chị có ra chơi đúng không? Chính xác, chị chuẩn bị ra chơi rồi. Sao nói lớn hơn chị không có nghe. Nghĩa là em thấy một lần chị đi Sapa trước đi qua Hà Nội đúng không? Rồi sau có dịp đi qua cái định gối chơi nhá. Ok. Trời, chắc chị sẽ quay một cái video clip ở đó để review nguyên một cái decor của quán luôn, của shop luôn. Ủa, chị rất là xin lỗi tại vì ngày hôm qua là chị có hẹn với lại hai đứa đó, nhưng mà hôm qua thời tiết ở Sài Gòn nó hơi khó chịu một chút xíu cho nên chị bị mệt. Chị làm hai đứa chờ, xin lỗi nha. Không sao. Rồi, ok, cảm ơn hai đứa nhiều. Bây giờ chị Vani sẽ quay tiếp video khác. Chị sẽ gửi một món quà ra cho hai đứa. Rồi, chừng nào mà nhận được quà thì nhớ gọi điện thoại báo chị nha. Thank you. Thả tim. Bye bye em. Trời ơi, các em ơi, chị Vani nói thiệt luôn á, đây là lần đầu tiên chị Vani nói chuyện với lại hai bạn mà chị Vani chưa bao giờ gặp trước. Chị có thể là đặt hàng của hai bạn đó thôi. Và thật ra là chị Vani cảm thấy là cách giao hàng của hai bạn này và cả cái cách chăm sóc nữa rất là dễ thương. Chị Vani vừa mới hứa là chị Vani sẽ gửi tặng một món đồ chơi ra cho hai bạn đó. Bây giờ thì mình sẽ đi mua đồ, sẽ suy nghĩ xem coi là tóc xanh và cả bốn mắt thích cái gì. Các em nào có gợi ý cho chị Vani mua quà không? Comment ở dưới cho chị Vani nha. Còn bây giờ thì các em có thể qua tiệm gấu để mà xem một số cái whisky mới các anh Ý vừa mới mang về khá nhiều luôn á. Ok, qua bển chơi đi. Bye bye. Đừng có quên like với đăng ký subscribe cho chị Vani nữa nha.